trở lại với Lisa Channel và đây là bánh hamburger nè, chúng ta có cả bếp nướng nữa nè và hai loại sốt. Bây giờ chị sẽ bắt đầu làm bánh hamburger nha. Đầu tiên chị sẽ lấy cái đế bánh ra trước nha. Sau đó thì chị sẽ phủ một miếng phô mai lên ở bên trên nè. Tiếp theo chính là món rau xà lách nè. Chị sẽ lựa chọn cà chua trước nha. Một miếng cà chua nè, nếu bạn nào không thích ăn thì chúng ta có thể bỏ bớt ra nha. Bây giờ sẽ tới rau xà lách nha. Ăn rau thêm để có thêm chất xơ nè. Và tiếp theo đây là miếng dưa leo, nhưng có lẽ chị sẽ chọn nướng miếng thịt trước nha. Chúng ta sẽ cần phải bật bếp ga lên, sau đó thì nướng miếng thịt bò này nha. Miếng thịt bò lên rồi chị sẽ xịt một ít nước sốt nhé. Chúng ta có sốt mayonnaise nè và sốt và tương ớt nè. Chị sẽ xịt sốt mayonnaise lên trước nha. Bánh hamburger của mình bây giờ trông rất là ngon nè. Tiếp theo chị sẽ đặt miếng dưa leo lên trên nhé. Rồi chị sẽ xịt tương ớt lên nè. Và giờ chị sẽ lấy miếng bánh còn lại đặt lên bên trên nha. Như vậy là chúng ta đã có một miếng bánh hamburger đầy đủ topping và rất là cao nè. Bây giờ thì chị sẽ ăn thử nha. Một miếng bánh hamburger rất là ngon lành. Như vậy là chúng ta đã chơi xong rồi nè. Một đồ chơi rất là đơn giản mà chị nghĩ là bạn nào cũng có thể làm được luôn nè. Sau khi chơi xong rồi thì chị sẽ xếp ra lại vào chỗ cũ nhé. Cất gọn gàng để cho những lần chơi tiếp theo nè. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Đầu tiên là chúng ta sẽ vẽ ra nhé. Chúng ta sẽ vẽ những cái món ăn này, những bánh mì topping nè ở một bên cột nhé. Nó sẽ có kích thước đều nhau khi chúng ta xếp chồng lên nè. Tiếp theo là vẽ những món đồ dùng khác nè. Và rồi sau đó các em hãy sử dụng bút lông để viền tất cả lại nha. Đã viền xong rồi thì các em hãy tô màu theo ý thích của mình nhé. Và tô màu thật là đẹp nha. Như vậy giúp cho đồ chơi của chúng ta đẹp hơn nhiều nè. Nhớ là chúng ta sẽ dán băng keo trong lên trên sau khi đã tô màu xong nhé. Và chúng ta cũng cần dán ở cả mặt đằng sau nữa nha. Như vậy thì khi chơi các đồ chơi của chúng ta sẽ được bền hơn nè. Và bây giờ chị sẽ sử dụng kéo để cắt tất cả những cái này ra nhé.
là các em hãy lấy quyển sổ mà chúng ta hay sử dụng để lưu trữ những cái hình đồ chơi của mình nè, và chúng ta sẽ mở một trang trống ra, sau đó chúng ta sẽ bắt đầu vẽ nhé, để chúng ta sắp xếp những đồ dùng này vô nhé. Để những đồ chơi này có thể dính được thì chúng ta sẽ dán băng keo hai mặt ở mặt đằng sau của những món ăn này nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ sắp xếp tất cả lên thôi nè. Và chị sẽ làm thêm một cái ngăn tủ để đựng đồ nhé. Và như vậy là chúng ta đã có thêm một trò chơi mới bằng giấy rồi nè. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Và bây giờ thì các em hãy làm ngay thêm cho mình một trò chơi mới nữa nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.